Em sướng chưa? Dương không ảnh với Dương quyền tôi lô nha anh em ơi. Cái nhảy này anh quay cho. Cái nhảy này anh quay cho. Cái là người nhà mình hết rồi, không có ai hết. Mày lên trên đây. Có khi phải có trong mấy thằng bạn dù với em gái đi bay liền. Giờ này có tiền phải nhân cơ hội tranh thủ ăn trưa để lấy tiếng và đặt phòng VIP karaoke xong là phải gọi thành nhân viên. Có khả năng trên cái mắt liệu ai sẽ thích nhỉ? Xe bắt có to, dư dài, mất tiền sức và nắng ngay một đêm một lò. Mũ với chỉ để giày phi đi vào. Mấy chị em nhìn thấy mà còn còn lại sang dần chung với nhau. Có phát họ đây, có phát họ đây, Chào tất cả anh em nha.